có mẹ được 3 tháng rưỡi rồi. Bà mẹ chăm bảo mày vô đâu mày, nó xấu à. Hà My 2 tuổi 2 tháng rồi đó. Mấy hát bài ba đi. Thôi hát ba, cháu lên ba đi. Cháu lên ba đi. Cháu lên ba. Sao con? Không đừng đứng ngửa ánh sáng chứ. Mày hát đi con. Cháu lên ba sao con? Cháu lên ba sao con hát đi. Ôi, nghịch quá, khỏi đi.